Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Không chỉ bị fan cuồng bám tới tận nhà và làm phiền giữa đêm trong cuộc sống đời thực, idol số nhỏ Park Chan Hye còn từng bị anh em cùng nhóm hại chết giữa đêm khuya trong siêu phẩm ly kỳ đài MBC năm 2017 mang tên Mission 9. Có những nỗi ám ảnh của người nổi tiếng khiến khán giả dõi theo qua màn hình cũng phải rùng mình. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Điển hình là vụ việc mới nhất xảy ra với Park Chan Hye, thành viên nhóm nhạc EXO, khi hai Sasa NFAN, fan cuồng, người Trung cố gắng đột nhập nhà riêng. Một đồng nghiệp của Park Chan Hye khi đó đang ở trong nhà một mình, quá sợ hãi mà phải gọi điện cầu cứu anh. Park Chan Hye đã phải báo cảnh sát ngay lập tức. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ai khóc nỗi đau này, gặp nguy hiểm khi làm thần tượng trong đời thật là thế, sang đến phim ảnh, nơi anh chàng hoạt động nghệ thuật, số phận nhỏ nồi khi làm người nổi tiếng vẫn cương quyết bám víu lấy anh chàng tội nghiệp. Điển hình nhất là vai diễn Lee Hye trong Mission 9, khi anh bị 9 đồng nghiệp thân thiết hại chết. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Một idol đi công diễn thì bị rơi máy bay, buộc phải sống trên đảo hoang không đồ ăn thức uống. Mission 9, thần tượng mất tích, có lẽ chính là cột mốc đánh dấu sự nhỏ nhất trong sự nghiệp làm idol trên màn ảnh của Park Chan Hye. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lee Hye, Park Chan Hye từng là thành viên của nhóm nhạc thần tượng Reame. Tuy giờ đã tan rã vì lục đục nội bộ, Lee Hye vẫn vô cùng nổi tiếng khi hoạt động solo nhờ tài năng xuất chúng cùng vẻ ngoài điển trai của mình. Nhưng rồi tai họa bất ngờ đổ ụp xuống đầu anh cùng các nghệ sĩ khác trong công ty. Chiếc máy bay đưa gà nhà đi lưu diễn bất ngờ gặp nạn và rơi xuống đảo hoang. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những người còn sống buộc phải đấu tranh để tìm cách sinh tồn, để rồi dần phát hiện ra những bí mật động trời, những âm mưu đầy kinh hãi giấu kín trong công ty chủ quản. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Từng ngồi máy bay uống vang với ly thủy tinh sang chảnh, giờ anh ngồi đây với chiếc áo lên mặt đã hơn chục ngày cùng chén nước làm bằng vỏ dừa khô. Đã thế tay còn bị thương, phải băng bó bằng cành cây và vải thừa, khổ không để đâu cho hết. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tự nhiên lại nhớ đến thổ dân Song Joong Ki Mui Tính, một bút cho Park Chan Hye về thời giả sử làm đồng minh của Som trong niên sự Ki Aya, khỏi đi làm idol. 2. Sống vì anh em hết mình, anh em làm mình hết hồn bỏ qua việc không may rơi xuống đảo hoang. Anh chàng Lee Hye còn nhỏ hơn nữa khi bị 9 người anh thân thiết hại chết. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bất ngờ phát hiện ra bí mật động trời của Choi Tae-ho, Choi Tae-young. Lee Hye đã chẳng kịp trở tay, bị thành viên cùng nhóm đập đá vào đầu đến bất tỉnh. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bác anh khóc, tay ôm em, nhưng vẫn quyết định kéo xác em ra biển nhằm che giấu tội ác. Công lý ở đâu cho Lee Hye nói là bất tỉnh, vì số phận của Lee Hye đến tận thời điểm hiện tại vẫn còn là ẩn số. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đến cuối phim, theo bản phát sóng tại Hàn Quốc, Lee Hye đã chết hay lưu lạc nơi đâu không ai biết, nhưng hậu trường lại nhá hàng anh chàng vẫn còn sống đâu đó khi dạt vào bãi cát và nằm trong vòng tay của một cô gái lạ. Biết rằng cơ may vẫn tồn tại, cảnh quay ấy vẫn mãi chỉ nằm trên những bức ảnh hậu trường, chưa một lần được phát sóng dù đã được hứa sẽ tung ra ngay sau đó. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel đã hơn 2 năm rồi, làm ơn tung ra bản anh chúng tôi còn sống đi, các anh chị nhà đài hiểu hôn. 3.
Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel Anti-Fan là một điều gì đó rất khó nói, nhưng quật ai không quật, lại quật đúng Park Chan-hye. Nhà báo với nghệ sĩ đôi khi là kẻ thù không đợi trời chung, nhưng một khi nhà báo đã sẵn máu anti trong người như Phương, Viên San San, Hậu Chiếu, Park Chan-hye, chỉ còn đường chấp nhận chứ nào đâu mò được đường lui nữa. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Soimadie Anti-Fan, tôi và Anti-Fan kết hôn, tưởng chừng như một bộ phim tình yêu hưng phấn về câu chuyện oan gia ngõ hẹp, khi lửa gần rơm lâu ngày cũng bén. Nhưng cứ ra đời thực mà xem, vẻ đẹp trai chưa kịp quật anti thì đã bị kẻ xấu hại chết mất rồi. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đợi đó mà rơi vào lưới tình, ghét cay ghét đắng đối phương. Nhưng cuối cùng lại phải tham gia vào show thực tế thần kinh có tên Tôi và Anti-Fan kết hôn, lạ kỳ ghê nhỉ. 4. Cẩn thận khi cho ru tiếp xúc với thành viên cùng nhóm, may còn tỉnh chứ không mất bạn gái ngay trong một nốt nhạc. Chào các bạn, bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Mình là ru của Chan-hye từ thời bé xíu. Có ai ngờ, thằng nhóc thò lò mũi xanh ngày xưa giờ đã thành idol và người mê, nhưng vẫn khổ lắm, ngầu trên sân khấu là thế nhưng khi về nhà vẫn phải bảo vệ ru khỏi hồi vệ tinh. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Xin giới thiệu vệ tinh số 1, cũng là vệ tinh tiềm năng nhất, do Kim Su tính nết phụ huynh, ngoại hình học sinh. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ai cứu lấy chút nghị lực của ru Park Chan-hye với. Chưa kể có một nỗi đau mang tên người yêu cũ của tình đầu. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Và hội anh em cây khế chỉ trực chờ làm trò để trêu ông anh. Cứ làm như anh đây quan tâm. 5. Giỏi quá cũng là cái tội, kẻ vô công rồi nghệ thì ăn phận, thiên tài thì phát điên vì bị truy sát hết mất tích vì bị rơi máy bay trên đảo hoang. Tiếp đến siêu phẩm kỳ ảo truyền hình hàng Memory of Alhambra, hồi ức Alhambra, năm 2018, Park Chan-hye lại tiếp tục số phận biến mất bí ẩn sau cuộc điện thoại đường dài trong sốt sắng với CEO Hyun Bin. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tưởng rằng được yên phận trở về Granada khi đã lên kịp chuyến tàu, tập đầu tiên đã kết liễu anh chàng Jung Se-yu bằng một phát đạn xuyên kính bí ẩn. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cậu chàng từ đó cũng mất tích khỏi khung hình, nhưng tất nhiên, đó không phải là kết thúc. Jung Se-yu trở lại với CEO Yoo cùng chị gái Jung Hee-yu, Park Shin-hye. Thế nào? Hãy xem Memory of Alhambra để tự mình tìm lời giải đáp. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không